Hello, mình xin chào tất cả mọi người. Mình rất vui gặp lại mọi người trong video ngày hôm nay. Hiện tại mình đang đứng ở công viên Yassin. Nói tới bác sĩ Alexander Yassin thì người dân trong cả nước thì chắc hẳn là ai cũng biết. Đặc biệt là người dân Nha Trang, Khánh Hòa rất là am hiểu về cuộc đời và sự nghiệp của bác sĩ Alexander Yassin, người đã một đời cống hiến cho sự nghiệp y học của cả nhân loại. Bác sĩ Alexander Yassin đã sống và làm việc trên mảnh đất Nha Trang, Khánh Hòa gần nửa thế kỷ. Bây giờ mình sẽ quay ngược lại thời gian, mình sẽ nói cho mọi người biết đôi nét về bác sĩ Alexander Yassin nhé. Đây là bức tượng đài của bác sĩ, nhà khoa học, một thiên tài của nhân loại. Alexander Yassin sinh năm 1863, mất năm 1943. Ông đã đặt chân vào mảnh đất Nha Trang năm 1891. Ông là một người sống giản dị, khiêm tốn. Ông sống rất là gần gũi, thân thiết với người dân làng chài Xóm Cồn. Phía trước đây là làng chài Xóm Cồn mà bây giờ đã giải tỏa cách đây mấy năm để nhường lại cho những cái công trình kiến trúc mới mọc lên và những cơ sở hạ tầng để phục vụ cho sự phát triển của tỉnh Khánh Hòa. Và phía trước bên này đi khoảng tầm khoảng 200 m là một ngôi nhà của bác sĩ Alexander Yassin mà người dân làng chài Xóm Cồn hay người dân địa phương của thành phố Nha Trang thường gọi là lầu ông Tư. Nay đã không còn nữa. Sau năm 1975 thì lầu ông Tư, tức là nơi làm việc và sinh sống của bác sĩ Alexander Yassin, đã bị đập bỏ vào năm 1977. Lầu ông Tư là một cái đồn bốt của Pháp cũ được bác sĩ Alexander Yassin mua lại và xây thành một tòa nhà 3 tầng nơi để ông làm việc và sinh sống, và đặt một cái đài quan sát khí tượng để dự báo thời tiết cho người dân làng chài Xóm Cồn về để người dân làng chài biết lúc nào có bão thì không ra khơi đánh cá. Sở dĩ bác sĩ Alexander Yassin có tên là ông Tư vì năm 1891 bác sĩ Yassin đã đặt chân vào mảnh đất Khánh Hòa và được toàn quyền Đông Dương phong cho một chức quan gọi là chức quan tư. Vì thế người dân làm chài Xóm Cồn đã gọi ông một cái tên thân thiết, đó là ông Tư hoặc là ông Tư Yassin. Nhưng sau này thì một thời gian sau này thì bác sĩ Alexander Yassin cũng được toàn quyền Đông Dương thăng hàm và cho lên chức, đó là quan năm. Vì thế sau này những người sau này gọi ông là ông Năm. Tuy nhiên cho dù bác sĩ Yassin có tên ông Tư hay là ông Năm thì một điều không thể phủ nhận, bác sĩ Yassin luôn luôn ở trong trái tim của người dân làng chài Xóm Cồn, những người đã từng sinh ra và lớn lên gắn bó với lầu ông Tư cách đây mấy chục năm về trước. Cách đây hơn 120 năm trước, vùng đất Nha Trang là một vùng đất hoang sơ, cây cối rậm rạp bao phủ xung quanh và có nhiều thú dữ. Dân cư thì thưa thớt, nhưng nằm rải rác ven biển là những cái xóm chài nay gọi là xóm Cồn thuộc phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Xóm Cồn là một cái cồn nổi của sông Cái, nối liền từ cầu Hà Ra đến cầu Xóm Bóng. Dân Xóm Cồn là dân tứ xứ từ miền Trung đổ về sinh sống cách đây hàng trăm năm trước. Họ sinh sống là bằng nghề chài lưới trên sông Cái và đánh bắt cá trên vịnh Nha Trang. Đồng thời họ còn nuôi rất là nhiều dê. Vì thế cũng có nhiều người địa phương Nha Trang gọi là cồn dê
nhưng phần nhiều họ gọi là xóm cồn. Bác sĩ Alexander Yersin, người đã phát hiện ra vi trùng dịch hạch vào năm 1894 và cũng là người đã điều chế ra vaccine phòng và trị bệnh dịch hạch, bệnh bạch cầu, tả. Một người đã một đời đóng góp cho khoa học, cho nền y học của thế giới. Bác sĩ Alexander Yersin đã rời cõi tạm cách đây 77 năm trước. Lầu ông Tư giờ đây cũng đã không còn nữa, nhưng người dân làng chài xóm cồn hay người dân của thành phố Nha Trang thường đi ngang qua đây vẫn gọi là lầu ông Tư, chứ không có gọi là nhà nghỉ 378 của Bộ Công an. Đây là nhà nghỉ dưỡng 378 của Bộ Công an. Phía sau nhà nghỉ dưỡng này là nhà hàng, ăn sáng, cà phê có tên là Nha Trang View. Đứng nơi đây nhìn ra biển, phong cảnh rất là tuyệt đẹp, là một trong những nơi của thành phố Nha Trang có cái view biển đẹp nhất. Và xưa kia thì nơi đây là tọa lạc của một ngôi nhà 3 tầng của bác sĩ Alexander Yersin. Nơi đây người dân làng chài xóm cồn hay gọi là lầu ông Tư. Mặc dù lầu ông Tư ngày nay không còn nữa, nhưng nó luôn ở trong ký ức của những người đã sinh ra và lớn lên gắn bó với lầu ông Tư. Bác sĩ Alexander Yersin thường đi làm bằng xe đạp, bởi vì từ nhà ông đến viện Pasteur cách chừng khoảng 500 m. Năm 1895, bác sĩ Yersin thành lập viện Pasteur Nha Trang. Từ việc sáng lập ra viện Pasteur Nha Trang, bác sĩ Yersin đã đóng góp rất lớn để thành lập viện Pasteur ở Hà Nội và Đà Lạt. Ngoài lĩnh vực y học, bác sĩ Alexander Yersin còn góp công rất lớn vào việc phát triển nông nghiệp, chăn nuôi, thám hiểm và khí tượng. Tên ông được lấy đặt cho những con đường ở Hà Nội và Nha Trang. Bây giờ mình sẽ dẫn mọi người đến thăm khu di tích quần thể mộ của bác sĩ Alexander Yersin nằm ở Suối Cát, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa. Xin mời mọi người tiếp tục chuyến hành trình thăm mộ của bác sĩ Alexander Yersin nhé. Xin chào tất cả mọi người. Hiện tại mình đang đứng ở xã Suối Cát, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa. Mình đang đứng cái con đường dẫn đi vô mộ bác sĩ Alexander Yersin. Đây là con đường dẫn vô mộ của bác sĩ Alexander Yersin. Phải đi qua cánh cổng này thì mới đi được tới mộ bác sĩ Yersin. Đây là đường dẫn đi vô mộ bác sĩ Alexander Yersin. Mình đi trên đường, mình thấy ở hai bên ven đường thì cỏ mọc rất là nhiều, rất là dày. Và mình cũng thấy có một người nuôi dê, họ nuôi rất là nhiều. Năm 1895 thì bác sĩ Yersin cũng lập trang trại chăn nuôi tại Suối Dầu. Từ cái chỗ mà cánh cửa sắt mới nãy mọi người mình đi vào khu mộ của bác sĩ Yersin khoảng 1 cây số nữa. Mình đã đến nơi yên nghỉ của bác sĩ Yersin rồi mọi người ạ. Đây là phía trước khuôn viên mộ của bác sĩ Alexander Yersin. Giờ mình đang đứng trước một cái đồi. Đồi này gọi là đồi núi 1.
bác sĩ Alexander Yersin được an nghỉ ở phía trên kia đồi. Mình sẽ đi bộ lên. Đây là cái bia di tích lịch sử lưu niệm nhà bác học Alexander Yersin. Phía bên phải bên này là nó có một cái nhà đón tiếp. Ví dụ như có khách đến thì người ta có thể ngồi đây nghỉ, nói chuyện. Và phía trước đây là một cái cánh đồng. Cánh đồng rất là rộng. Bác sĩ Alexander Yersin sinh năm 1863, mất năm 1943 tại Nha Trang, Khánh Hòa. Gần 50 năm ông đã gắn bó và làm việc tại mảnh đất Nha Trang, Khánh Hòa. Mình tới viếng mộ bác sĩ Yersin, mình có mang theo một hộp bánh và một bó nhang để cúng cho bác sĩ Yersin. Mộ bác sĩ Yersin được nhà nước xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia vào năm 1990. Mình tới mình thấy trên mộ của bác sĩ Yersin cũng có trái cây tươi và hoa, chứng tỏ là cũng có người lui tới để thắp nhang để cúng cho bác sĩ Yersin. Đây là mình đã lên tới cái đỉnh đồi nơi an nghỉ của bác sĩ Alexander Yersin. Phía bên trước màn hình kia là cái mái nhà thờ thắp nhang có hình ảnh của bác sĩ Alexander Yersin. Phía mộ của bác sĩ có cái cây sứ màu trắng, xung quanh là cây cối cũng rất là khá là mát mẻ và rất là yên tĩnh. Và xung quanh ngôi mộ của bác sĩ Yersin thì cũng có những dãy ghế đá xung quanh. Mình mình là con dân của tỉnh Khánh Hòa. Đây là lần đầu tiên mình viếng thăm ngôi mộ bác sĩ Alexander Yersin. Mình cũng khá là bất ngờ bởi vì bác sĩ Alexander Yersin là một thiên tài của nhân loại, một vĩ nhân của nhân loại, đã có những đóng góp rất lớn trong lĩnh vực y học mà cả nhân loại phải biết ơn ông bởi vì những cái phát minh của ông đã làm thay đổi lịch sử y học của thế giới. Ngôi mộ của ông mình thấy hết sức là đơn giản và khiêm tốn. Mình
lúc đi đường mình cũng nghĩ là chắc là mộ của bác sĩ Yesen rất là to lớn, rất là đẹp, nhưng mà rất là bất ngờ. Mình lên đây mình thấy cái ngôi mộ của bác sĩ Yesen rất là đơn giản, nó không có xứng đáng những gì mà bác sĩ Yesen đã cống hiến cho cho y học của nhân loại và cho cả dân tộc Việt Nam. Bác sĩ Yesen sinh năm 1863, mất 1943, như vậy là ông hưởng thọ là 80 tuổi nha mọi người. Bác sĩ Alexander Yesen sinh năm 1863 tại Thụy Sĩ, và năm 1888 ông nhập quốc tịch Pháp. Năm 1891, bác sĩ Alexander Yesen đặt chân vào mảnh đất Nha Trang, Khánh Hòa. Gần nửa thế kỷ, ông sống và làm việc tại nơi đây cho đến ngày ông mất vào năm 1943. Và trước khi ông mất thì ông cũng để lại di chúc là muốn mình được chôn tại suối dầu này. Không những thế, ông còn mong muốn khi mình mất thì mọi người đặt mình nằm sấp, hai tay dang rộng để ông ôm trọn mảnh đất quê hương Nha Trang, Khánh Hòa. Trong di chúc để lại, bác sĩ Yesen cũng mong muốn là mọi tài sản của ông được trao tặng lại cho viện Pasteur Nha Trang, và lễ tang của mình thì không được tổ chức to lớn hoành tráng mà chỉ làm đơn giản mà thôi. Và ông cũng căn dặn là không được làm điếu văn khi ông mất. Và bác sĩ Yesen cũng để lại di chúc và yêu cầu ông Phương là một cộng sự đắc lực lâu năm của mình giữ ông lại tại mảnh đất Nha Trang, Khánh Hòa, không đưa đi nơi nào khác. Bác sĩ Alexander Yesen để đặt chân tới Nha Trang, Khánh Hòa là một người sống hết sức là khiêm tốn, giản dị. Ông sống rất là hòa đồng và ông sống gần gũi với người dân làng chài Xóm Cồn của Nha Trang. Ông thường thăm khám bệnh cho những người dân nghèo ở làng chài Xóm Cồn mà không lấy tiền. Vì thế người dân làng chài Xóm Cồn rất là quý mến ông như người ruột thịt, và ông cũng quý mến những người dân làng chài Xóm Cồn cũng giống như là người ruột thịt của mình. Và khi ngày ông mất thì người dân làm chài Xóm Cồn Nha Trang đã không có đi biển mà ở nhà để tiễn đưa ông rất là đông. Theo tư liệu tìm hiểu thì người dân làng chài Xóm Cồn đã tiễn đưa ông dài hàng km, và có nhiều gia đình ở làng chài Xóm Cồn để lập bàn thờ để thắp nhang ông theo phong tục Á Đông của người Việt Nam. Phía trước màn hình mọi người có thể thấy đây là cái cây có tên gọi là Cankina. Bác sĩ Yesen đã đưa cây này vào trồng ở Việt Nam, và chính bác sĩ Yesen cũng đã tìm ra dược liệu trong cây Cankina này để làm thuốc và điều trị bệnh sốt rét. Mình thấy ngôi mộ của bác sĩ Yesen quá đổi giản dị, không học hàm học vị, không huy chương. Mình thấy nó quá đổi khiêm tốn, đơn giản và không xứng đáng những gì ông đã cống hiến cho nhân loại. Không những bác sĩ Alexander Yesen đưa cây Cankina vào trồng ở Việt Nam, mà ông cũng chính là người đầu tiên đưa cây cao su vào Việt Nam trồng và phát triển thành công cây cao su. Hiện nay cây cao su là một trong những cây công nghiệp thu lại lợi nhuận rất là lớn cho đất nước. Đây, phía trước màn hình là mọi người có thể thấy đây là cây cao su. Đây là cây cao su
bác sĩ Yatsen cũng chính là người đầu tiên đã đưa cây cao su vào Việt Nam trồng và phát triển cây cao su thành công. Và cho đến ngày hôm nay, cây cao su là một trong những cây công nghiệp đem lại nguồn thu rất là lớn, chủ lực cho đất nước. Cây cao su này rất là to. Phía bên này là cây phượng. Cây phượng này cũng rất là già, cũng rất là to. Lá rụng hết rồi mọi người. Lá rụng hết rồi. Phía bên này cũng có một cây cao su nữa, cũng rất là to. Mình thấy xung quanh mộ của bác sĩ Yatsen là có 2 cây cao su rất là to, một cây cantena nhỏ và một cây phượng rất là lớn. Mình nghĩ những cái cây cao su này và những cây phượng này chắc là trồng cái thời gian người ta lập mộ bác sĩ Yatsen ở đây. Còn một địa danh nữa mà địa danh đó gắn liền với cuộc đời và sự nghiệp làm việc của bác sĩ Alexander Yatsen, đó là Hòn Bà. Từ ngôi mộ của bác sĩ Alexander Yatsen đi lên Hòn Bà khoảng 60 km, mà hiện nay thì tỉnh Khánh Hòa không cho phép bất cứ ai lên Hòn Bà, nơi có cái di tích lịch sử là một ngôi nhà 2 tầng bằng gỗ xây theo phong cách Thụy Sĩ của bác sĩ Yatsen. Hiện nay thì người ta cấm không được lên trên đó. Mình hình như là trên đó người ta đang tôn tạo làm đường xá gì đó, cho nên là tạm thời là tỉnh Khánh Hòa không cho bất cứ ai lên cái địa danh Hòn Bà, nơi mà bác sĩ Alexander Yatsen cũng đã khám phá ra nơi đó. Và nó có một cái không khí rất là mát mẻ, lạnh như là Đà Lạt. Lang Biang là một cao nguyên cũng do chính người đã thám hiểm và khám phá ra. Nay nó là một thành phố Đà Lạt nổi tiếng của cả nước và cả thế giới. Sau khi mình đã viếng thăm ngôi mộ bác sĩ Alexander Yatsen, bây giờ mình sẽ đi về. Mình cũng trong lòng mình cũng rất là vui vì mình lần đầu tiên được viếng thăm ngôi mộ một bậc vĩ nhân của thế giới, đã có những đóng góp hết sức to lớn cho nhân loại nói chung và Việt Nam nói riêng. Mình rất là ngưỡng mộ. Bây giờ mình sẽ đi về nha mọi người. Mình xin chào tất cả mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Hẹn gặp lại mọi người trong một video tiếp theo. Xin chào tạm biệt.